Vụ án oan hô cách cát lạc đổ. Bữa tối kết thúc lúc quá 7 giờ. Quán Thiên Lý Hương trên đường Tích Lâm Nam đã lên đèn. Hơi nóng từ nồi nước lẩu bốc lên giữa hai người đàn ông trẻ ngồi sát vách. Hô cách cát lạc đổ gọi thêm một chén rượu trắng. Diêm Phong lắc đầu, chỉ tay vào đồng hồ đeo tay. Ca đêm ở nhà máy dệt len bắt đầu lúc 9 giờ. Đi trễ sẽ bị trừ lương. Ra khỏi quán, Hô cách rẽ vào một tiệm tạp hóa nhỏ mua gói kẹo bạc hà. Nhà máy cấm công nhân uống rượu trước ca. Mùi rượu trong hơi thở là thứ duy nhất anh còn giấu được lúc này. Diêm Phong đi trước, không đợi. Nhà máy dệt len số 1 nằm cách đó không xa. Sau lưng nhà máy là dãy nhà tập thể số 57. Những căn nhà một tầng có mái thấp. Nhà vệ sinh công cộng đặt lật về phía tây dãy nhà. Không có đèn, không có người canh. Diêm Phong vừa ngồi xuống ghế trong phòng trực được vài phút thì cửa bật mở. Hồ Cách đứng đó, thở dốc, tay còn nắm chặt gói kẹo chưa kịp bóc. Có tiếng người kêu, giọng anh đứt quãng. Ở trong nhà vệ sinh. Diêm Phong hỏi lại có chắc hay không. Trời tối, đoạn đường đó không có đèn. Hồ Cách không trả lời câu hỏi. Anh kéo tay áo bạn, chạy về hướng dãy nhà. Cánh cửa gỗ ọp ẹp của khu nhà vệ sinh nữ khép hờ. Diêm Phong dừng sau lưng Hồ Cách một bước, đủ xa để chưa nhìn thấy gì, nhưng cũng đủ gần để nghe tiếng Hồ Cách hít vào một hơi rất sâu. Một bóng dáng con người gác ngang trên vách ngăn thấp giữa hai ô nhà vệ sinh, không cử động, không âm thanh nào khác ngoài tiếng gió lùa qua khe cửa gỗ. Hồ Cách lùi lại trước, kéo Diêm Phong theo. Cả hai chạy về phía chốt trực an ninh cách đó vài trăm mét, nơi công an viên Hình Phương đang trực ca đêm. Hồ Cách nói không thành câu, tay chỉ ngược về phía sau lưng mình. Không ai trong hai người biết rằng, vào giây phút đó, họ đã trở thành hai cái tên đầu tiên xuất hiện trong hồ sơ vụ án, nhưng không phải với tư cách là người báo tin. Chương 1. Chuyến đi cuối. Dương Hoán Chi đến Hô Hòa Hạo Đặc chưa đầy nửa năm. Thành phố lớn hơn cô hình dung rất nhiều. Đường có đèn cao áp, quán ăn mở tới khuya, những công việc cô chưa quen tay nhưng đang tập quen dần. Trong túi áo khoác của cô luôn có một mảnh giấy ghi địa chỉ bưu điện gần nhất, phòng khi cần gửi tiền về nhà mà quên đường. Cô năm đó 25 tuổi. Buổi sáng mùng 9 tháng 4, cô dậy sớm hơn thường lệ. Vì phòng trọ đã hết nước, cô xách xô xuống tầng 1, xếp hàng sau 3 người khác ở vòi nước chung. Tính nhẩm trong đầu số tiền còn lại sau khi trừ hết tiền thuê phòng tháng này. Còn đủ để gửi về nhà một khoản, không nhiều, nhưng đủ để mẹ cô đỡ phải hỏi vay hàng xóm để mua thuốc. Buổi chiều, chủ cho cô nghỉ sớm hơn nửa tiếng vì hàng chưa về kịp. Cô tranh thủ ghé chợ nhỏ đầu ngõ mua một túi táo, định là để dành ăn sáng cả tuần. Người bán hàng đã quen mặt, bớt cho cô 5 xu, dặn lần sau hãy ghé sớm hơn, kẻo hết hàng ngon. Tối đó cô hẹn hai người bạn cùng quê ở quán Thiên Lý Hương trên đường Tích Lâm Nam. Quán nhỏ, bàn kê sát nhau. Chủ quán nhớ mặt khách quen, không cần gọi món cũng biết ba người này thường ăn gì. Một trong hai người bạn vừa tìm được việc ở xưởng may, lương cao hơn chỗ cũ một chút. Chuyện đó đủ để cả bàn nâng ly. Cuối tháng này chị về không? Người bạn hỏi, gắp một miếng thịt bỏ vào bát Dương Hoán Chi. Dương Hoán Chi lắc đầu, chỉ cười nói, đợi lĩnh lương tháng này đã, về tay không thì về làm gì? Chị cứ nói vậy, năm nào cũng đợi lương rồi lại đợi tiếp. Cả bàn cười, câu chuyện xoay quanh giá phòng thuê trọ vừa tăng, thêm 20 tệ. Quanh một người quen cùng xóm trọ vừa bị chủ xưởng giữ lương không rõ lý do. Quanh việc gọi điện về nhà tốn cả buổi đứng xếp hàng ở bưu điện vì máy điện thoại công cộng lúc nào cũng đông người. Dương Hoán Chi kể chuyện tuần trước gọi điện về. Mẹ cô hỏi đi hỏi lại, có ăn uống đầy đủ không? Có ai bắt nạt ở chỗ làm không? Cô phải nói dối vài câu để cho mẹ yên lòng. Con gái lớn rồi, mẹ còn lo gì nữa? Cô nói, giọng có chút bất lực dễ thương. Gần 8 giờ kém, Dương Hoán Chi đứng dậy, kéo ghế, nói cần đi nhà vệ sinh. Quán Thiên Lý Hương không có nhà vệ sinh riêng. Khách quen đều biết phải đi bộ ra phía sau, men theo dãy nhà tập thể của nhà máy dệt len, nơi có khu nhà vệ sinh công cộng duy nhất trong bán kính đó còn mở cửa giờ này. Chị đi nhanh đi rồi quay lại, em gọi thêm đĩa rau. Người bạn còn lại dặn với theo, không ngẩng đầu lên khỏi bát mì. Dương Hoán Chi khoác thêm chiếc áo len mỏng treo trên lưng ghế, bước ra khỏi quán. Đoạn đường tối, đèn đường thưa, nhưng cô đã đi qua vài lần trước đó, không có gì khiến cô phải nghĩ ngợi thêm. Cô rảo bước nhanh, hai tay đút túi áo, hơi lạnh cuối xuân vẫn còn vương trên má. Đó là lần cuối cùng hai người bạn nhìn thấy cô còn bước đi. 15 phút sau, khi đĩa rau vừa được bưng ra,
Một người trong số họ mới bắt đầu nhìn ra cửa quán. Cô còn cười, bảo chắc là bạn mình gặp ai quen dọc đường, đứng lại nói chuyện. Thêm 10 phút nữa, nụ cười đó tắt dần. Đĩa rau nguội trên bàn, không còn ai đụng đũa. Chương 2. Bức tường ngăn. Phùng Chí Minh, Phó trưởng Công an quận Tân Thành, tới hiện trường lúc trời đã tối hẳn. Đèn pin của tổ kỹ thuật quét qua dãy nhà. Ánh sáng vàng đục hắt lên bức tường ngăn thấp giữa hai ô nhà vệ sinh. Gió se lạnh kéo theo mùi ẩm mốc quen thuộc của những công trình công cộng lâu năm không được sửa chữa. Ông đứng ở ngưỡng cửa một lúc. Hiện trường đơn giản, không có dấu hiệu giằng co kéo dài, không có đồ vật xáo trộn, không có dấu chân lạ ngoài những dấu chân đã lẫn lộn với nhau. Chỉ có thi thể nằm gác lên bức tường ngăn. Một cảnh sát trẻ, người tới trước và đã kiểm tra sơ bộ, báo cáo rằng trên thân thể nạn nhân không thấy vết thương hở nào đáng kể, không có dấu hiệu vật sắc nhọn. Phùng Chí Minh gật đầu, không hỏi lại, mắt vẫn dán vào vị trí của thi thể. Ông ra hiệu tổ kỹ thuật bắt đầu chụp ảnh, đo đạc khoảng cách từ cửa tới bức tường ngăn, ghi vào biên bản khám nghiệm hiện trường. Ông quay ra, nhìn về phía hai người đàn ông đang đứng co ro, cách hiện trường vài mét, dưới sự giám sát của một cảnh sát khác. Ông nói: Ai đã phát hiện? Hai công nhân nhà máy dệt len. Họ báo cho đồng chí Hình Phương ở chốt trực, thưa đồng chí. Phùng Chí Minh bước lại gần hơn, nhìn kỹ Hô Cách và Diêm Phong từ đầu tới chân. Quần áo lấm bụi đường, không có vết máu, không có gì khác thường ngoài vẻ hoảng loạn trên mặt của cả hai. Một câu hỏi tự nhiên nảy ra trong đầu của ông. Câu hỏi mà sau này ông sẽ nhắc đi nhắc lại nhiều lần, như một phát hiện mang tính quyết định. Một nhà vệ sinh công cộng không có đèn, nằm khuất sau dãy nhà tập thể. Làm sao mà hai người đàn ông đi ngang qua lại biết bên trong có người mà không cần bước vào xem kỹ? Ông chưa có câu trả lời, nhưng ông đã có một hướng để bắt đầu. Tổ kỹ thuật lấy mẫu vật trên thi thể, trong đó có mẫu tinh dịch thu được từ bên trong cơ thể của nạn nhân, được đóng gói, ghi số hiệu, đưa vào tủ lưu trữ chứng cứ theo đúng quy trình. Việc đối chiếu ADN của mẫu vật này với người thực hiện hành vi vào thời điểm đó vẫn chưa phải là quy trình bắt buộc ở cấp cơ sở. Trên biên bản, một ghi chú về mẫu vật này chỉ vỏn vẹn vài dòng, không có kế hoạch xử lý tiếp theo. Cảnh sát trẻ hỏi có cần niêm phong hiện trường qua đêm hay không. Phùng Chí Minh không trả lời ngay. Ông đang nhìn Hô Cách, người đang đứng dựa vào tường, hai tay run rẩy, hơi thở còn chưa đều. Đưa cả hai về đồn, ông nói, giọng dứt khoát. Lấy lời khai. Cảnh sát trẻ ngập ngừng, liếc nhìn đồng đội bên cạnh trước khi lên tiếng. Cả hai đều là người báo án, thưa đồng chí. Đúng vậy, Phùng Chí Minh đáp, mắt vẫn không rời khỏi Hô Cách. Nên mới cần hỏi kỹ, người báo án đầu tiên bao giờ cũng là người biết nhiều nhất. Ông quay lưng, bước ra khỏi khu nhà vệ sinh, để lại tổ kỹ thuật tiếp tục công việc đo đạc dưới ánh đèn pin. Sau lưng ông, tiếng máy ảnh flash lóe lên từng đợt, ghi lại một hiện trường mà chính ông chỉ trong vài phút đã quyết định sẽ đọc theo một hướng duy nhất. Chương 3. Người tốt bụng. Buổi thẩm vấn đầu tiên kéo dài tới quá nửa đêm. Hô Cách kể lại đúng những gì đã xảy ra. Bữa ăn tối, chén rượu, gói kẹo bạc hà, tiếng động nghe được trên đường về. Quyết định quay lại gọi Diêm Phong để cùng đi xem. Lời khai của anh ghi trong biên bản đầu tiên không có gì mâu thuẫn với lời khai của Diêm Phong ở phòng bên cạnh. Không ai trong tổ chuyên án hài lòng với một biên bản không dẫn tới đâu. Sáng hôm sau, Diêm Phong được thả. Anh nhớ lại, đêm đó khi ngồi chờ trong hành lang đồn công an, có lúc nghe tiếng bàn ghế va đập từ phòng bên cạnh. Lẫn trong đó là tiếng của Hô Cách kêu lên ngắn, có vẻ đau đớn. Anh không dám hỏi ai. Câu hỏi đó nhiều năm sau vẫn còn nguyên ở trong đầu anh, chưa từng được trả lời. Ở trong phòng thẩm vấn, một điều tra viên khác ngồi đối diện Hô Cách, giọng nhẹ hơn hẳn những người trước đó. Ông ta rót cho Hô Cách một cốc nước, đẩy tới gần. Cậu cứ nói thật đi, người bị hại chưa chết đâu, còn đang cấp cứu. Cậu nhận là mình có động vào cô ấy, tòa sẽ xem là tình tiết giảm nhẹ. Nhận đi rồi được về nhà sớm. Hô Cách nhìn cốc nước, nhìn người điều tra viên. Không hiểu vì sao giọng ông ta lại dịu dàng đến vậy. Sau nhiều giờ liền, những người khác quát nạt anh. Anh không biết đó chính là cách thức được tính toán. Một khuôn mặt tử tế xuất hiện đúng lúc kiệt sức nhất, đưa ra một lối thoát duy nhất, trông có vẻ vô hại. Cháu không làm gì cả, anh nói, giọng đã khàn đặc. Không sao, cứ nói theo cách chú hỏi, ai cũng có lúc lỡ tay. 2 ngày sau, gia đình Hô Cách nhận được thông báo con trai họ đã cúi đầu ghi tên nhận tội.
9 ngày sau nữa, tờ báo địa phương đăng một bài viết tường thuật lại quá trình phá án, mô tả cách thức gây án và nhấn mạnh sự giảo hoạt của nghi phạm khi ban đầu không chịu hợp tác. Bài báo được nhiều người truyền tay nhau đọc, dán trên bảng tin của khu phố, kể lại như một chiến công của những người điều tra tận tụy. Trong đó có một chi tiết được nêu như bằng chứng cốt lõi. Mẫu máu lấy từ kẽ móng tay hô cắt, trùng khớp với vết máu nơi cổ họng nạn nhân bị bóp nghẹt. Không ai hỏi vì sao mẫu tinh dịch thu được từ thi thể, vật chứng có khả năng chỉ đích danh thủ phạm rõ ràng hơn nhiều, lại chưa từng được đem ra đối chiếu. Cũng không ai hỏi vì sao lời khai nhận tội của hô cắt khi mô tả trang phục, chiều cao, kiểu tóc của nạn nhân lại không khớp với những gì nhân chứng và biên bản khám nghiệm tử thi ghi lại. 4 lần trong quá trình lấy lời khai, anh phủ nhận tội giết người, chỉ thừa nhận là có vào nhà vệ sinh nữ. 7 lần khác, anh ký vào những bản khai có tội, không bản khai nào trong số đó được đối chiếu với bản trước đó để tìm ra điểm bất nhất. Phiên sơ thẩm diễn ra tại Tòa án Nhân dân Trung cấp thành phố, kéo dài hơn 1 giờ đồng hồ. Công tố viên trình bày hô cắt đã dùng vũ lực khống chế nạn nhân, lời lẽ nhấn mạnh tính chất côn đồ, coi thường pháp luật. Luật sư bào chữa, người chỉ được tiếp cận hồ sơ vụ án vài ngày trước phiên xử, chỉ kịp đưa ra một ý kiến duy nhất: thân chủ có thái độ nhận tội tốt, xin xem xét giảm nhẹ. Không ai trong phòng xử án đặt câu hỏi về mẫu tinh dịch chưa được đối chiếu. Tòa tuyên án hô cắt phạm tội cố ý giết người và tội lưu manh, quyết định thi hành án tử hình, tước quyền chính trị suốt đời. Đơn kháng cáo của anh với lý do không có động cơ giết người xin được xem xét lại, bị bác ở phiên phúc thẩm không lâu sau đó. Tòa cấp cao kết luận bản án sơ thẩm định tội chính xác, mức án phù hợp, trình tự xét xử hợp pháp. Ngày 10 tháng 6, 62 ngày kể từ đêm anh chạy vào chốt trực báo án, hô cắt bị đưa ra pháp trường cùng 3 tử tù khác. Anh còn thiếu 2 tháng nữa, mới tròn 19 tuổi. Ở lễ tang, mẹ anh, bà Thượng Ái Vân, không khóc thành tiếng. Bà đứng lặng bên cạnh chồng, ông Lý Tam Nhân, nhìn người ta khiêng đi cỗ quan tài của con trai mình, nghĩ đến câu nói của con trước khi bị bắt đi, rằng người bị hại còn sống, chỉ cần nhận tội là được về nhà. Em trai hô cắt đứng phía sau, không nói một lời suốt buổi lễ. Nửa năm sau, cậu bỏ học giữa chừng vì không chịu nổi ánh mắt của bạn bè và thầy cô mỗi khi nhắc tới gia đình mình. Nhờ vụ án khép lại nhanh gọn, tổ chuyên án do Phùng Chí Minh đứng đầu được tặng huân chương hạng 2. Ông được thăng chức không lâu sau đó. Danh tiếng người phá án nhanh lan rộng khắp trong ngành. Chương 4. Người lạ mặt. 9 năm sau, vào một buổi tối cuối tháng 10 năm 2005, cảnh sát ở một khu vực khác của nội Mông Cổ bắt giữ một người đàn ông tên Triệu Chí Hồng, nghi can trong một loạt vụ cướp của, hiếp dâm, giết người trải dài gần một thập kỷ mà báo chí sau này gọi bằng cái tên kẻ sát nhân mang nụ cười. Trong những buổi hỏi cung đầu tiên, Triệu Chí Hồng không chỉ khai nhận những vụ gần đây. Hắn nhắc tới một đêm tháng 4 năm 1996 ở một nhà vệ sinh công cộng cạnh nhà máy dệt len và một người phụ nữ trẻ. Cán bộ hỏi cung, người chưa từng tham gia vụ án cũ, không lập tức tin lời khai đó. Vụ án ấy đã có người chịu án tử hình từ 9 năm trước. Nếu lời khai này đúng, nghĩa là một người vô tội đã bị xử bắn. Ông yêu cầu Triệu Chí Hồng mô tả lại hiện trường, không gợi ý trước bất kỳ chi tiết nào để kiểm tra độ chính xác. Khu nhà vệ sinh khi đó đã bị phá dỡ từ lâu, xây lại thành thứ khác, không còn dấu vết nào để đối chiếu bằng mắt thường. Triệu Chí Hồng mô tả đúng hướng nhà vệ sinh nam ở phía bắc, đúng vị trí khu nữ nằm ở phía nam. Hắn mô tả đúng chiều cao, dáng người nạn nhân, đúng cách hắn dùng tay siết cổ, đúng tư thế thi thể được đặt lại sau đó, chi tiết trùng khớp với biên bản khám nghiệm hiện trường năm 1996, thứ mà hắn không có cách nào tiếp cận được từ trong trại giam. Cán bộ hỏi cung yêu cầu hắn khai lại lần thứ hai, cách lần đầu vài ngày, không cho xem lại biên bản cũ. 2 bản lời khai trùng khớp gần như tuyệt đối. Bản lời khai được chuyển lên cấp trên. Trong số những người nhận được thông tin này sớm nhất có Phùng Chí Minh, khi đó đã là phó chủ tịch quận, kiêm trưởng công an phân khu, người đứng đầu tổ chuyên án năm 1996. Ông yêu cầu được trực tiếp hỏi cung Triệu Chí Hồng thêm một lần, không theo quy trình thông thường, không có cán bộ khác cùng tham gia như quy định. Cuộc hỏi cung diễn ra riêng tư, không có biên bản đầy đủ được lưu lại sau đó. Sau buổi hỏi cung, Triệu Chí Hồng được yêu cầu khai lại lần thứ 3. Lần này có thêm vài chi tiết nhỏ, khác với 2 lần trước. Những khác biệt mà sau này không ai giải thích được lý do chúng xuất hiện.
Vài tuần sau, khi tổ điều tra mới muốn đối chiếu lại vật chứng cũ, mẫu tinh dịch thu được từ thi thể nạn nhân năm 1996, mẫu máu lấy từ móng tay của Howard. Nhân viên phụ trách kho lưu chứng cứ báo cáo, cả hai đều không còn trong danh mục lưu trữ. Không có biên bản nào ghi lại việc chúng được chuyển đi đâu, chuyển cho ai, vào ngày nào. Chương 5. 18 năm. Nhà báo Thang Kế nhận được thông tin về lời khai của Triệu Chí Hồng vào cuối năm đó, qua một mối quan hệ lâu năm trong ngành công an tỉnh. Ông đọc đi đọc lại 4 bản khai được photo lén chuyển cho mình. So từng chi tiết một, mức độ chính xác trong lời khai một kẻ đang ngồi tù, mô tả một hiện trường đã biến mất gần 10 năm, khiến ông không thể xem đây là một sự trùng hợp. Ông viết bản tin nội bộ đầu tiên gửi lên cấp cao hơn, đề nghị xem xét lại vụ án cũ. Không có phản hồi nào đáng kể trong nhiều tháng. Ông viết tiếp bản tin thứ 2, thứ 3, mỗi lần bổ sung thêm một chi tiết mới thu thập được. Lời kể của người cảnh sát từng có mặt tại hiện trường năm 1996, người nhớ rõ thi thể không có vết thương hở, nhưng vẫn nghe lệnh đi cắt móng tay của nghi phạm. Năm 2006, một tổ rà soát được thành lập theo chỉ đạo từ cấp tỉnh. Sau nhiều tháng làm việc, tổ rà soát đưa ra kết luận nội bộ. Bản án năm 1996 với Howard thiếu chứng cứ vững vàng. Kết luận đó không được công bố rộng rãi, nó nằm trong một tập hồ sơ, chuyển từ bàn làm việc này sang bàn làm việc khác. Không có ai đủ thẩm quyền để đặt bút ký quyết định tái thẩm. Cuối năm đó, khi Triệu Chí Hồng bị đưa ra xét xử cho những vụ án khác, phiên tòa xử kín. Trong số 10 vụ án hắn từng khai nhận, chỉ có 9 vụ được đưa vào cáo trạng. Vụ án tại nhà vệ sinh công cộng năm 1996, vụ duy nhất liên quan tới Howard, không có tên trong danh sách đó. Giữa phiên xử án, Triệu Chí Hồng tự lên tiếng hỏi về vụ án đó, giọng vang lên giữa phòng xử yên lặng. Chủ tọa ngắt lời ngay lập tức, ra hiệu cho thư ký không ghi lại câu hỏi đó vào biên bản. Phiên xử tạm dừng ít phút trước khi tiếp tục bước sang phần khác. Cha mẹ Howard khi đó đã bắt đầu hành trình khiếu kiện, không được thông báo về phiên xử này cho tới khi mọi chuyện đã kết thúc. Cuối tháng đó, Triệu Chí Hồng viết một lá đơn trên mảnh giấy vệ sinh trong buồng giam, gửi tới Viện Kiểm sát cấp tỉnh, tự nhận là hung thủ thực sự của vụ án tại nhà vệ sinh công cộng năm 1996. Khẳng định người bị hại đã chết, xin được điều tra lại vụ án và chịu trách nhiệm đến cùng. Nhiều năm sau đó, ông Lý Tam Nhân và bà Thượng Ái Vân tiếp tục gửi đơn lên các cấp, mang theo một tấm ảnh duy nhất còn giữ được của con trai, cùng một tập hồ sơ photo các bản tin của Thang Kế mà họ xin được. Có năm họ lên tới tận thủ đô, đứng chờ ở ngoài cổng một cơ quan suốt nhiều giờ đồng hồ, dưới trời giá lạnh mà không ai ra tiếp. Thang Kế viết thêm nhiều bản tin nội bộ trong những năm sau, mỗi lần một ít thông tin mới được hé lộ. Có bản tin đề nghị chuyển vụ án sang xét xử ở một tỉnh khác, tránh việc những người đã từng ra quyết định vào năm 1996, nay đã ở những vị trí cao hơn trong chính bộ máy tư pháp địa phương, tiếp tục có tiếng nói trong việc xem xét lại chính sai lầm của họ. Không có đề nghị nào được chấp thuận trong nhiều năm liền. Có lần, một người quen giấu tên trong ngành gọi điện cho ông giữa đêm, chỉ nói một câu rồi cúp máy. Những người từng lập công năm đó giờ đang ngồi ở những vị trí có thể quyết định là có nên lật lại công trạng của chính họ hay không. Tháng 11 năm 2014, sau khi hồ sơ được chuyển lên cấp cao nhất, Tòa án Nhân dân cấp cao khu tự trị Nội Mông Cổ ra quyết định thụ lý tái thẩm. Lần đầu tiên sau 18 năm, vụ án của Howard chính thức được xem xét lại. Thông báo này gửi tận tay ông Lý Tam Nhân và bà Thượng Ái Vân. Hai người đọc đi đọc lại tờ giấy nhiều lần trước khi tin đó là sự thật. Vài tuần sau khi quyết định tái thẩm được đưa ra, Phùng Chí Minh bị triệu tập để làm rõ trách nhiệm. Ông từ chối trả lời phần lớn câu hỏi liên quan tới việc mẫu vật chứng cứ bị biến mất khỏi kho lưu trữ. Chỉ lặp đi lặp lại rằng mọi việc năm 1996 đều được làm đúng quy trình đương thời. Chương 6. Đêm mùng 9. Triệu Chí Hồng nhớ rõ đêm đó, rõ hơn bất cứ đêm nào khác trong suốt gần một thập kỷ gây án sau này. Có lẽ vì đó là một trong những lần đầu tiên. Hắn rời một quán rượu gần nhà máy dệt len lúc trời đã tối hẳn, hơi men còn nặng trong người. Con đường về nhà đi ngang qua khu tập thể số 57. Đoạn đường không đèn, vắng người qua lại vào giờ này. Hắn đi chậm, không vội, thói quen của một người đã rành rẽ từng ngóc ngách ở khu này. Hắn nhìn thấy một người phụ nữ trẻ rẽ vào khu nhà vệ sinh công cộng phía tây dãy nhà. Không có ai khác trên đường, không có ánh sáng nào ngoài một chút le lói hắt ra từ cửa sổ một căn nhà xa xa phía sau.
Hắn dừng bước, đứng lại nơi góc tường, nhìn cánh cửa gỗ khép hờ phía sau lưng cô. Hắn không có kế hoạch từ trước, quyết định hình thành trong một khoảng thời gian rất ngắn khi hắn đứng đó, lắng nghe tiếng bước chân của cô khuất dần vào bên trong. Hắn bước theo, đẩy nhẹ cánh cửa. Bên trong tối hơn ở bên ngoài đường, chỉ đủ nhận ra hình dáng một người đang quay lưng về phía cửa ra vào. Cô quay người lại khi nghe có tiếng động. Chưa kịp phát ra âm thanh, hắn đã áp tay lên miệng cô, kéo giật về phía sau. Cô chống cự, một tay giằng lấy cổ tay hắn, móng tay cào một đường dài trên da, gót chân đạp mạnh về phía sau, trúng ống chân hắn. Hắn lùi lại nửa bước vì đau, tay vẫn không rời khỏi miệng cô. Cô đã cố hét lên qua kẽ tay hắn, âm thanh nghẹn lại thành tiếng ú ớ ngắn. Hắn dùng tay còn lại siết quanh cổ cô, đẩy cô lùi về phía vách ngăn thấp giữa hai ô vệ sinh. Cô vùng vẫy, hai tay bấu lấy cánh tay hắn, cơ thể xoay nghiêng trong khoảng không chật hẹp giữa hai bức tường gạch. Hắn siết chặt hơn, cô ngừng cử động trước khi hắn kịp nhận ra mình đã siết bao lâu. Hắn buông tay, lùi lại một bước, đứng thở ở trong bóng tối. Ngoài kia, tiếng xe đạp của ai đó lướt qua trên đường, tiếng chuông xe rung nhẹ rồi xa dần. Hắn đứng im, lắng nghe thêm một lúc, không có tiếng bước chân nào khác tiến lại gần. Hắn cúi xuống, chỉnh lại tư thế của thi thể, gác lên vách ngăn, không phải là để che giấu, không phải là một tính toán nào đó rõ ràng, chỉ là hành động cuối cùng trước khi hắn rời đi. Thứ hắn làm mà không nghĩ nhiều về ý nghĩa của nó. Hắn kéo lại cổ áo của mình, bước ra khỏi cánh cửa gỗ, đi theo lối cũ và không quay đầu lại. Đêm đó, hắn về tới nhà, rửa tay dưới vòi nước lạnh ngoài sân, rồi ngủ một giấc bình thường như mọi đêm khác. Sáng hôm sau, hắn vẫn đi làm đúng giờ. Không ai trong xưởng nhận ra có gì khác lạ trên gương mặt hắn. 9 năm sau, khi ngồi trong phòng hỏi cung vì những vụ án khác, hắn kể lại chi tiết đêm đó với một sự chính xác khiến cả những người thẩm vấn giàu kinh nghiệm nhất cũng phải dừng bút ghi chép lại từ đầu, hỏi đi hỏi lại từng chi tiết nhỏ để chắc chắn không phải là hắn đang bịa ra một câu chuyện nhằm gây chú ý. Hắn không biết, và trong nhiều năm sau đó cũng không ai nói cho hắn biết, rằng vì đêm đó một người khác đã chết thay hắn trước pháp trường 8 năm trước khi hắn bị bắt. Ngày 15 tháng 12 năm 2014, Tòa án Nhân dân cấp cao khu tự trị Nội Mông Cổ tuyên bố Hồ Cách vô tội, hủy toàn bộ bản án năm 1996. Cùng lúc đó, Triệu Chí Hồng nhận án tử hình cho tội danh liên quan đến cái chết của Dương Hoán Chi, cộng với các tội danh khác mà hắn đã gây ra. 27 người từng tham gia vào quá trình điều tra, xét xử, thi hành án năm 1996 bị xem xét trách nhiệm ở nhiều mức độ khác nhau. Riêng Phùng Chí Minh, ngoài trách nhiệm liên quan tới vụ án cũ, còn bị phát hiện nhận hối lộ với số tiền lớn trong suốt quá trình công tác. Ông nhận mức án 18 năm tù giam. Năm 2015, ông Lý Tam Nhân và bà Thượng Ái Vân nhận khoản tiền bồi thường hơn 2 triệu nhân dân tệ từ nhà nước. Nhưng chẳng có con số nào đủ để đổi lại 18 năm. Người ta vẫn giữ tấm ảnh duy nhất của Hồ Cách còn sót lại, chụp trước năm 1996 khi anh chưa tròn 18 tuổi. Trong ảnh, anh nhìn thẳng vào ống kính, không cười, chẳng có gì báo trước những gì sắp xảy ra với mình. Diêm Phong, người bạn cùng anh chạy tới chốt trực đêm đó, sau này kể lại câu chuyện của mình cho một đài truyền hình trung ương. Gần 20 năm sau khi cả hai bước vào một nhà vệ sinh công cộng không có đèn, chỉ vì nghe thấy một tiếng động không rõ ràng. Và quyết định đó đã lấy đi người bạn thân nhất của anh. Lòng tốt của một con người khi đặt nhầm chỗ lại biến thành một quyết định sai lầm. Và số phận của một con người lại có thể trở thành một bàn đạp thăng tiến trên con đường quan lộ của những con sói xám ẩn mình phía sau luật pháp. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe tập tuần này của series phá án được phát trên kênh Thế Giới Ngàn Lớp.